Xong chưa, hoàn tất chưa? Thay bạc đạn thành công phải không? Chạy chừng nào mới lên giấy? Chạy khi nào mới lên giấy? Nhớ là ban ốc định vị này đừng có chỉnh nha. Chỉnh là hỏng đấy. Anh chỉnh một lần một mà để vậy luôn. Mình sửa chữa máy xếp hàng rút nè. Máy dắt hàng rút. Bị hỏng mấy cái ổ bạc đạn gọi là bạc đạn nhào. Mình thay bằng bạc đạn SKF. Chạy là bao ok luôn. Bạc đạn này chạy là bao ngon rồi. Theo đàn SKF 1206 ETN9 nè. 1206 ETN9. Đàn này sản xuất ở Malaysia nè. Đó. Đây là xài là ok luôn. Đạn này là giá nó cũng hơi cao nhưng mà xài đảm bảo. Đối với những cái máy mà ít có khi nào sửa để chạy hoài thì nên thay bạc đạn tốt luôn. Thay bạc đạn xịn vô chạy được một lần một. Sạch chưa? Còn dơ dơ đỡ giấy lên chạy sạch như vậy. Còn giấy nó còn hơi dơ dơ mình để giấy lên chạy nó cán qua giấy nó sạch luôn à. Rồi bỏ khúc giấy đó đi. Rồi cái lô này là dao cắt lớp nè, rồi dao phay, dao bay là dao nằm trên cái thớt dao này luôn. Rồi đũa kẹp. Bấm răng, không bấm răng. Lô nhựa. Rồi lên giấy đi, lên giấy chạy luôn em. Sản phẩm ra nè. Sửa chữa máy xếp hàng rút. Chuyên sửa chữa máy xếp hàng rút nha. Cắt. Làm cắt giấy. Làm cắt giấy nó dùng 4 con trượt bạc đạn. Này là con đệm đầu. Cắt này làm bằng nhôm để 4 con trượt lên. Nhôm. Anh thử lại xem con nóng. Anh đó hả? Rồi ông Khôi đâu? Hả?
Anh nó lại làm gì? Anh lắp rồi đó không bao giờ nóng. Anh mày lắp mà sao nóng được hả, đúng không? Luồn giấy đi. Anh mày lắp mà nóng nữa thôi giá thua luôn á. Phôi này là mua của ai đó? Của ông Đào hả? Hả? Cái này là gọi là đổ giấy lấy tiền nè. Giấy dởm quá trời luôn. Giấy dởm quá dởm. Mà cái mặt hàng giá rẻ này bán chạy phải không? Luồn giấy lên. Lấy gió thổi, lấy cái súng hơi á thổi, lấy miệng thổi sao chịu nổi. Lấy cái súng hơi kìa. Ủa sao đứa nào kéo giấy kỳ cục không? Lên 2 cuộn à. Đó, cắt lên giấy như thế này, đường luồn giấy nè. Bữa là lắp lên chạy chừng 2 phút hả? Đây là chạy 2 ngày hả? Chạy được mấy ngày chứ? 10 ngày không? Hả? Chạy được 10 ngày không? Chạy được 2 ngày chứ mấy à? Phải không? Lấy kìm bóp vô. Cái kìm nhọn đâu? Giặt cái mắt sên qua một bên bóp cho dễ. Rồi đó, vậy đó. Rồi, do kinh nghiệm không á nè. Lúc nào anh khác thì sang em mới học là Gì cũng phải từ từ chứ. Mới vô rồi bóp vú rồi được hả?
rồi để tạo chân không để nó hít cái tờ giấy vô á, thổi xuống hầm. Hút và thổi xuống hầm. Hệ thống tủ ban điện hút chạy bằng biến tần luôn. 19 nè. Bốc khói hả? Kiểm tra thử có bị nóng không? Kiểm tra thử có bị nóng rồi là mát mát rồi. Nóng là nó trà lên, nóng liền chứ. Rằng kèm. Gấp á, quy trình gấp giấy, giấy người là nó xếp. Xếp hai lớp mà gấp lại thành ra sản phẩm không. Cây này sao công dữ vậy? Này ở đâu? Chỉnh nó sàn biên qua chút, chỉnh sàn biên nè. Bữa là hai đầu đều nóng hả? Hay là một đầu? Hai đầu đều nóng hết. Chỉnh cái sàn biên rồi chỉnh. Bữa lắp lên ai lắp? Em lắp lên thôi. Chỉnh
qua chút nè. Lôi cái kia lại, lôi cái cuộn sâu qua đây lại. Nó chạy cuộn hả? Hả? Đồ nó chạy vậy thôi chứ chạy mới mệt á. Dỡ ra thốn nó lại, đóng nó qua, lấy búa giọng nó qua. Chạy là do canh cái băng tải này nè, băng tải này có khả năng là bị xéo nè, xéo rồi bởi bạc đạn nó mới chạy. Hay chạy hả? Do giấy dởm phải không? Lấy búa giọng nó qua. Nó chạy khó chịu lắm chứ, chạy qua một khúc luôn à. Đẩy từ từ nó qua, nó đang qua đó. Rồi qua rồi, giờ lấy cái mặt ra ép lại.